Giữa Siberia lạnh âm 50 độ, người Nenes muốn kiếm một bữa ăn, khó như lên trời. Mọi thứ nguyên liệu đều đông cứng, còn rắn hơn cả đá. Người đàn ông phải dùng hết sức mới bổ được một khối thịt tuần lộc làm đôi, để có thể bỏ vào miệng mà ăn. Anh ta còn rút ra một cái cưa đến khi thịt thành từng miếng nhỏ mới chịu dừng. Bão tuyết thường kéo theo những đợt rét cắt da cắt thịt, lạnh nhất có thể chạm ngưỡng âm 60 độ. Vì vậy họ phải chuẩn bị đủ củi và thực phẩm. Người Nenes sống ở vùng Siberia, phía bắc nước Nga. Họ tồn tại ở đây bằng lối sống du mục. Ở trong những chiếc lều làm từ da tuần lộc, bên ngoài lều, gió lạnh gào thét dữ dội nhưng bên trong lại ấm áp như mùa xuân. Bếp lò vừa là dụng cụ sưởi ấm, vừa là nơi nấu nướng. Dù có thể nấu chín thức ăn, nhưng người Nenes cũng rất chuộng ăn thịt sống. Đó là thói quen ăn uống bị chính môi trường sinh tồn tạo nên. Khi không thể tiếp cận rau củ quả, họ dựa vào thịt sống để bổ sung vitamin. Người Nenes sống nhờ chăn nuôi tuần lộc. Riêng gia đình Sarah đã có hơn 1.000 con. Ở địa phương, thế cũng thuộc dạng có của ăn của mỗi năm họ bán đi rất nhiều nhung và da tuần lộc. Thu nhập tuy không hề ít, nhưng ngày nào cũng phải sống trên thảo nguyên tuyết lạnh gần như tách biệt hoàn toàn với thế giới bên ngoài. Việc quản lý đàn tuần lộc chưa bao giờ là chuyện đơn giản. Chúng sẽ nhanh chóng ăn sạch lớp cỏ quanh khu vực. Vì thế người Nenes buộc phải liên tục di chuyển. Trung bình khoảng một tuần họ lại rời chỗ một lần. Những chiếc lều họ ở đều có thể tháo rời, thiết kế cực kỳ gọn gàng, lớp lông da dày và mịn chính là tầng giữ nhiệt quan trọng nhất của chiếc lều. Quần áo làm từ loại da này có thể dễ dàng chống lại cái lạnh âm hàng chục độ. Tiếp theo họ tháo khung lều và cả phần sàn. Vì phải chuyển nhà thường xuyên nên đồ dùng sinh hoạt đều rất đơn sơ. Phần lớn là tận dụng vật liệu tại chỗ rồi tự làm lấy. Trước khi lên đường, họ chuẩn bị một bữa sáng thật thịnh soạn. Đầu tiên dùng nồi hầm một nồi thịt kho thật kỹ cho chín mềm, thêm vào đó là một túi mì ống. Vậy là một nồi mì ống thịt tuần lộc nghi ngút khói đã sẵn sàng để dùng bữa. Những món ăn như thế này có thể cung cấp cho cơ thể nguồn nhiệt lượng khổng lồ. Người phụ nữ tiếp tục cắt thêm vài con cá hồi. Những con cá này không cần nấu chín, có thể ăn sống trực tiếp. Cả gia đình ngồi ăn ngay giữa vùng tuyết lạnh âm hàng chục độ. Sau khi ăn xong, người đàn ông bắt đầu tập hợp đội hình để chuẩn bị lên đường. Tuần lộc là loài động vật có tính xã hội rất cao. Chỉ cần có một con đi đầu dẫn đường, những con còn lại sẽ ngoan ngoãn đi theo phía sau. Nhưng vì số lượng quá đông, nên cả gia đình cũng khó mà trông coi hết. Việc bị lạc mất vài con tuần lộc là chuyện thường ngày. Người đàn ông lái xe trượt tuyết len lỏi giữa đàn tuần lộc. Chặng di cư lần này dài tới 70 km. Nơi họ tìm đến không chỉ cần cỏ dồi dào, mà lớp tuyết cũng không được quá dày. Nếu không, tuần lộc sẽ không đào được thức ăn dưới tuyết. Do địa hình gập ghềnh, khó di chuyển, họ mất trọn vẹn một ngày mới tìm được vị trí cắm trại phù hợp. Khu vực này khá rộng rãi, rất thích hợp để thả đàn. Lớp tuyết cũng không quá dày. Nguồn cỏ vẫn còn khá phong phú. Ngay sau đó, mọi người bắt đầu dựng lều. Trước tiên là trải sàn, sau đó lắp đặt bếp lò. Bếp lò là vật dụng sinh tồn quan trọng nhất của người Nenes. Không có bếp lò, họ khó mà sống sót. Tiếp theo là dựng khung lều. Dựng toàn bộ các cột gỗ lại với nhau, tạo thành hình nón đặc trưng, rồi phủ lên lớp áo ngoài cho chiếc lều. Lớp đầu tiên là vải bạt mịn để chắn gió. Lớp thứ hai là da tuần lộc để giữ ấm. Cuối cùng, dùng tuyết lấp kín các khe hở bên dưới. Một ngôi nhà mới ấm áp giữa băng tuyết chính thức hình thành. Lần này họ có thể ở lại đây khoảng 10 ngày. Với một gia đình sở hữu hơn 1.000 con tuần lộc, thì từng ấy đã là một khoảng thời gian khá dài. Ăn thịt tuần lộc mỗi ngày cũng khó tránh khỏi ngán. Vì vậy, nơi nào có sông suối, người Nenes cũng sẽ tranh thủ đi đánh cá. Họ dùng cành cây để tự chế bẫy cá, sau đó bỏ mồi vào trong và thả xuống dòng nước. Mỗi ngày họ đều kéo bẫy cá lên kiểm tra một lần. Sarah và chồng cùng nhau kéo chiếc bẫy cá nặng trĩu khỏi mặt nước. Thu hoạch hôm nay khá ổn. Bên trong có đến 6-7 con cá lớn. Người Nenes xem cá như món ăn phụ, chủ yếu để bổ sung thêm đạm cho cơ thể. Sau khi thu dọn cá xong, người đàn ông lại thả chiếc bẫy xuống sông. Những con cá này có thể ăn sống hoặc nấu chín. Với người Nenes, trẻ em từ nhỏ đã phải tập ăn thịt sống, bởi đây là cách sinh tồn trong điều kiện khắc nghiệt. Người phụ nữ cắt cá mới bắt thành từng khúc nhỏ, rồi cho vào nồi đun sôi. Hôm nay cô sẽ nấu một nồi canh cá nóng hổi. Người Nenes hiếm khi phải lo thiếu thức ăn. Thứ họ lo lắng nhất chính là bệnh tật và sinh nở. Bởi nhiệt độ quá thấp, môi trường sống lại vô cùng khắc nghiệt. Việc sinh con chẳng khác nào bước qua cửa tử. Tuy vậy, người Nenes không hoàn toàn tách biệt với thế giới. Khi cần trợ giúp y tế, họ sẽ tìm cách liên lạc với bác sĩ ở thị trấn, và bệnh viện thường cử trực thăng đến cứu trợ. 3 bác sĩ bước vào căn lều đơn sơ.
Người phụ nữ vừa sinh hạ thành công một bé gái. Nhưng tình trạng sức khỏe của cô không được tốt, các bác sĩ tiến hành kiểm tra sơ bộ. Cuối cùng quyết định đưa cả mẹ và em bé về bệnh viện ở thị trấn để điều trị, dù người Nenes sống giữa giá lạnh khắc nghiệt. Nhưng may mắn thay, thế giới này vẫn chưa hề bỏ rơi họ. Giữa thời tiết khắc nghiệt âm 50 độ C, tất cả các loại thịt đều đông cứng như đá. Người phụ nữ đang chuẩn bị bữa tối cho cả gia đình. Rìu và cưa là những dụng cụ nhà bếp cơ bản của người Nenes. Bởi vì họ sinh sống trên thảo nguyên băng giá Siberia, nguồn thực phẩm chính của họ đến từ đàn tuần lộc nuôi thả. Người Nenes là một dân tộc du mục. Họ sống trong những chiếc lều gọi là chum. Phương tiện đi lại chủ yếu là xe trượt tuyết. Bên trong lều chỉ có vài vật dụng sinh hoạt đơn sơ, trong đó bếp lửa là công cụ sinh tồn quan trọng nhất. Sưởi ấm và nấu ăn đều trông cậy vào nó. Không có chiếc bếp này, họ không thể sống sót giữa biển tuyết mênh mông. Một nồi thịt tuần lộc được hầm bằng nước huyết tan chảy. Với người Nenes, mỗi gia đình đều sở hữu hàng trăm con thịt tuần lộc hun khói là thứ họ không bao giờ thiếu. Dù môi trường có khắc nghiệt đến đâu, chỉ cần còn đàn tuần lộc, họ sẽ không bao giờ phải lo thiếu lương thực. Dù người Nenes hoàn toàn có điều kiện để nấu chín thức ăn, nhưng trên bàn ăn luôn có một đĩa thịt sống. Họ cũng giống như người Inuit, đều có thói quen ăn thịt sống từ bao đời nay. Trẻ nhỏ ngay từ bé đã phải học cách ăn thịt sống, bởi trong những điều kiện khắc nghiệt tột cùng, thịt sống có thể trở thành kỹ năng sinh tồn cơ bản nhất. Thoạt nhìn, cuộc sống của họ có vẻ yên bình và tĩnh lặng, nhưng rất nhanh thôi, họ sẽ phải đối mặt với khủng hoảng sinh tồn. Vào khoảng tháng 2 và tháng 3 hàng năm, những cơn bão tuyết dữ dội sẽ càn quét toàn bộ thảo nguyên. Gió gào thét, tuyết phủ kín trời đất, tầm nhìn gần như bằng không. Nhiệt độ thậm chí có thể rơi xuống âm 60 độ C. Để tránh đàn tuần lộc bị lạc trong bão tuyết, những người đàn ông ôm các tấm bạt dài, xếp thành một bức tường người. Mục đích là dồn đàn tuần lộc lại một chỗ. Khi bị hoảng loạn, tuần lộc sẽ tụ lại thành một vòng tròn khổng lồ và bắt đầu chạy liên tục không ngừng. Đây chính là một cơ chế phòng vệ tự nhiên của chúng. Trong điều kiện thời tiết cực đoan như vậy, người Nenes không thể tùy tiện bước ra khỏi lều. Ngay cả việc đi vệ sinh cũng trở nên vô cùng nguy hiểm. Năm ngoái, từng có một người phụ nữ ra ngoài giữa bão tuyết, do tầm nhìn quá kém, cô đã bị lạc giữa cơn bão và cuối cùng không tránh khỏi một bi kịch đáng tiếc. Vì vậy mỗi khi bão tuyết kéo đến, họ đều cố gắng ở yên trong lều, không ra ngoài, thậm chí việc đi vệ sinh cũng phải làm trong lều. Bên ngoài lều, gió lạnh gào thét, nhiệt độ bên trong lều cũng giảm xuống rất thấp. Họ chỉ có thể khoác những bộ áo da dày để chống chọi giá rét, dù có bếp lửa để sưởi ấm, nhưng lỗ thoát khói trên nóc lều liên tục để gió lạnh tràn vào. Đứa trẻ sơ sinh vì tè dầm mà bị lạnh, khóc thét không ngừng, nhưng giữa nơi hoang vu này, hoàn toàn không thể mua được đồ dùng cho em bé, người mẹ chỉ có thể lấy rêu khô làm tã lót, rồi phủ thêm một tấm da tuần lộc bên ngoài. Đó chính là đồ dùng trẻ em của người Nenes. Trong môi trường khắc nghiệt đến như vậy, họ chỉ có thể tự tìm cách vượt qua mọi khó khăn. Bữa trưa vẫn là thịt tuần lộc sống ăn cùng hành tây, kèm theo một ít huyết tươi làm nước dùng. Trong thời tiết như thế này, họ sẽ tắt máy phát điện để tiết kiệm nhiên liệu. Cơn bão tuyết này kéo dài suốt 3 ngày 3 đêm liền. Khi cơn bão dần suy yếu, toàn bộ đồ đạc của họ đều đã bị chôn vùi dưới lớp tuyết dày đặc. Điều này đồng nghĩa với việc họ buộc phải tiếp tục di cư, bởi nếu tuyết phủ quá dày, đàn tuần lộc sẽ không thể gặm được lớp cỏ dưới mặt đất. Khi không tìm được thức ăn, tuần lộc sẽ chết đói. Vì vậy, nhiệm vụ cấp bách nhất lúc là phải nhanh chóng di chuyển đến nơi khác. Những chiếc lều của họ được tháo dỡ vô cùng nhanh gọn. Các tấm da tuần lộc tuyệt đối không thể bỏ lại. Toàn bộ khả năng giữ ấm của lều đều phụ thuộc vào chúng. Tiếp theo là tháo dỡ hàng chục cột khung của lều, rồi chất các vật dụng sinh hoạt lên xe trượt tuyết. Mọi công việc chuẩn bị trước khi rời đi đã hoàn tất. Trước lúc xuất phát, họ bắt vài con gia súc kéo xe trượt. Sau khi sẵn sàng mọi thứ, cả gia đình bắt đầu điều khiển xe trượt tuyết lên đường. Chỉ cần có con đầu đàn dẫn lối phía trước, toàn bộ đàn tuần lộc sẽ bám sát theo sau. Có những cuộc di cư kéo dài hàng trăm km, cho đến khi tìm được bãi chăn thả ưng ý mới dừng lại. Lần này, họ chọn dựng trại phía sau một ngọn núi. Sườn núi có thể giúp chắn bớt những cơn gió lạnh khắc nghiệt. Quá trình dựng lều cũng vô cùng đơn giản. Sau khi dựng xong bộ khung, chỉ cần phủ bên ngoài bằng bạt và da tuần lộc là xong. Vị trí lần này họ lựa chọn không chỉ có đồng cỏ dồi dào, mà phía trước không xa còn có một con sông. Dù người Nenes không hề thiếu lương thực, nhưng ăn thịt tuần lộc mãi cũng trở nên đơn điệu. Và họ cũng là những tay đánh cá rất cừ khôi. Vì vậy con sông nhỏ gần đó trở thành địa điểm đánh bắt lý tưởng. Người đàn ông dùng dây mây đan một chiếc bẫy cá khổng lồ,
bên trong đặt thêm thịt tuần lộc làm mồi nhử. Sau đó thả xuống nước và chờ suốt 12 tiếng đồng hồ. Khi kéo chiếc bẫy lên khỏi mặt nước, có thể thấy bên trong đầy những con cá nhỏ trắng phau. Người đàn ông tháo vài thanh gỗ phía trên, như vậy là mở được cửa bẫy cá. Anh lật ngược chiếc bẫy xuống, một đống cá nhỏ liền tràn ra mặt đất. Những con có vây đỏ là cá rô sông, còn gọi là cá năm sọc đen. Loại cá này người Nenes thường không thích ăn, đa phần được dùng làm thức ăn cho gia súc. Dưới đất còn có những con cá thân dài, đó chính là cá chó đốm trắng quen thuộc. Chính những loài cá này mới là món khoái khẩu nhất của người Nenes. Người phụ nữ gom toàn bộ cá cho vào túi mang về lều. Người đàn ông tiếp tục thả chiếc bẫy cá xuống nước, kiên nhẫn chờ đợi mẻ cá tiếp theo. Cuộc sống của người Nenes tuy vất vả, nhưng lại vô cùng giản dị và mộc mạc. Chỉ cần đủ ăn, đủ ấm thì với họ chẳng còn điều gì phải lo nghĩ.